Đỗ Hoàng và Hạnh Trần xin kính chào quý vị đang theo dõi chương trình Tài chánh thịnh vượng của đời sống tại Mỹ. Và sau đây Hạnh Trần sẽ giới thiệu với quý vị cô Tammie. Xin chào Hạnh. Hello Tammie. Hello, how are you? Right. So today we have Tammie Tan. She is a property casualty managing director at TransGlobal. She oversees the P&C operation and also she has 20 plus years of experience in the industry. Tammie, what is P&C, property casualty insurance? P&C stands for property and casualty. Property meaning that the house or the building or any, when we do business, we have renovation, our tables, right, and television, or a car that we own that belongs to property. Casualty is meaning the liability. If we drive a car and then we, accidentally hit onto someone or some other people's car, that we hold responsibility and liability of others. Vâng, thưa quý vị, hôm nay chúng tôi có cái đề tài rất là liên quan tới đời sống hàng ngày của chúng ta, là hôm nay chúng tôi muốn nói chuyện về bảo hiểm nhà đất và bảo hiểm xe cộ. Và những cái đề tài này là tại vì ai cũng có một cái nhà, ai cũng có một cái xe. Xin mời quý vị thưởng thức, và nếu mà quý vị có thắc mắc chúng tôi sẽ có những cái số phone giới thiệu cho quý vị sau đây. Xin mời Hạnh. So Tammie, there's been many wildfires lately in Southern California. Does the property casualty insurance cover? It depends on if it's a homeowner insurance, it covers the house. It depends on the property, if it belongs to a homeowners or it is a rental property. So the most important thing, another thing is about the after the fire. Does it cover the construction, right? And then and also what about where we live, right? If the house on fire tonight, where are we gonna live? So the insurance, the homeowner insurance, also covered what we call loss of use. So when we're living outside, let's say if I live in a hotel and then I could get the receipt and get a reimbursement for that. And also, let's say I need to buy pajamas, right? I need to, because of fire, I couldn't cook at home, so now I'm eating out. I will advise client to save those receipts when we make a claim for the, rebuild the house. And then this receipt, we could try to ask for the company for reimbursement too. Wow. Thank you. Vâng, thưa quý vị, rất nhiều người trong chúng ta muốn biết á, là khi mà mình mua cái bảo hiểm cho nhà đất nó có cái gì, benefit gì cho chúng ta. Thì như cô Tammie mới giải thích đó, thưa quý vị, vì thường thì cái nhà nó không sao, nhưng mà nhỡ có một chuyện không may xảy ra như cái nhà cháy, thì cái đầu tiên đó, chúng ta sẽ ở đâu, ai sẽ trả tiền cho cái đó. Chúng ta không có quần áo mặc, ai sẽ trả tiền cho cái đó. Đồng thời cái nhà bị cháy rồi, ai sẽ họ sẽ lo cách nào để đền bù lại cái nhà cho quý vị. Cho nên cái đề tài hôm nay rất là thú vị quý vị nhé. Mời em. One more thing, when you were talking about tenant, okay, and should the landlord, as I am, tell the tenant to buy their own insurance? Of course, because if I'm a tenant, if I'm an owner, I would definitely do so. The reason is, for example, if my tenant has a dog, right, and then if he leashed the dog and then the dog, walking the dog, and the dog bit someone else, a neighbor, children, right, and then the lawsuit comes to me, does my tenant have insurance to cover his or her liability? Or let's say if a two-story building, they have something placed on the window on second floor, and it just happened that it drops and then hit onto someone, right, who coming into the house, or a neighbor who walking by. Does the tenant have the liability insurance to cover? And on the tenant side, to have the tenant insurance is great to have, because it also covers not only the liability, it also cover the property and the loss of use. Han mentioned about fire, right? Wildfire. If fire burned to the section of rental property, on the landlord side, it will cover not only the money to rebuild the house, it will also cover the loss of rent on the landlord's side. So it's very important that different parties should have
the right insurance. So landlords should get landlord insurance to cover that his or her loss, right? The loss of rent and to rebuild the house. On the tenant side, and the tenant will cover his property and also his loss of use, that because of fire he need to find a place to live, so that cover for his living out expenses. And so I would definitely encourage landlord and the tenant to have the right insurance. Thank you. Kính thưa quý vị, cho nên cái đề tài rất là thú vị, rất là chi tiết hôm nay đó quý vị, mà chúng tôi không có thời giờ nói nhiều, nhưng mà câu hỏi của tôi Đỗ Hoàng cho cô Tammie đó là khi mình có một căn nhà cho mướn thì mình có cần phải, cái người mướn nhà có cần phải mua insurance hay không? Thì cô nói cần. Tại vì những cái chúng ta, nếu có những cái đó là vì họ thưa không được cái người tenant, chẳng hạn như người tenant họ có con chó cắn hàng xóm thì làm sao đó. Thì cho nên những cái đó thì cái người tenant họ có cái insurance, có cái bảo hiểm để trả những cái đó. Nếu không đó thì cái người hàng xóm đó sẽ sue quý vị, thì nó thì sẽ làm sao? Nó sẽ liên vô cái nhà và mọi hình thức đó. Cho nên khi chúng tôi muốn nhấn mạnh đây đó là khi chúng tôi giúp quý vị mua một cái bảo hiểm đó, chúng tôi sẽ giải thích rõ ràng cho quý vị để cho quý vị không có bị bỡ ngỡ, và chúng tôi giải thích những cái trường hợp nhiều khi không bao giờ xảy ra nhưng mà sẽ xảy ra thì làm sao. Đó là cái đề tài chúng ta nói chuyện hôm nay về bảo hiểm nhà cửa, và chút nữa sẽ nói tới bảo hiểm xe cộ nữa quý vị nhé. You mentioned auto insurance earlier. Is there other insurance that are required by law? Yes, the state actually required to have auto insurance, and the state limit of California is only 15,000 per person per accident, and $30,000 per accident, per occurrence we call that, and then $5,000 for the property damage, and that's the liability part. And then for the comprehensive and collision is not required by the state, but I always talk about is the state minimum enough, right? We want to talk about that. A lot of the time that a lot of consumer will go for the cheaper insurance, right? Yes, and then but I do want to share that it's very important to, do we have enough coverage, right? Especially if we have real estate, right? If we own a house, if we have assets, right? Is that enough to cover ourselves? And especially if when it's accident, company, if it's my fault, if it's an at-fault accident, company will hire an attorney to help us to defend ourselves if we're involved in lawsuit. But after the payoff, then we on our own. So it's very important that we have enough coverage. Kính thưa quý vị, không những chúng tôi chỉ chuyên giúp quý vị về bảo hiểm nhân thọ, làm cách nào về hưu trí. Ngoài ra chúng tôi giúp quý vị là trong cuộc sống hàng ngày là bảo hiểm nhà cửa, bảo hiểm xe cộ. Thì những cái đó chúng tôi, khi mà quý vị đến với chúng tôi sẽ giải thích quý vị rất là rõ ràng những cái gì cần phải có, những cái gì không cần phải có. Cho nên nếu mà quý vị có thắc mắc, quý vị liên lạc cho chúng tôi qua số phone là 714 712 0012 hay là 949 445 0999. Chúng tôi sẽ giải thích cho quý vị rõ ràng thêm. Và vì một lần nữa, vì chúng tôi có rất nhiều kinh nghiệm của những người mấy chục năm kinh nghiệm, chúng tôi sẽ giúp cho quý vị, giải thích cho quý vị mua cái bảo hiểm nào, có hãng insurance nào tốt nhất mà vừa túi tiền cho quý vị nữa. Cái đó là cái quan trọng, vì chúng tôi muốn quý vị vui vẻ, vừa lòng cách đến, vui lòng cách đi. Cái đó cái câu châm ngôn của chúng tôi quý vị nhé. Hành trình xin chào. Thank you, Tammie. Thank you. Thank you.